nghe tin nhị ca đà thọ khô. Hồng đào sơn em quay ngựa trở về đây, kia giữa pháp trường các mũi muôn bay, quân đao phổ sắp ra tay hành thôi rồi một lưỡi gươm đưa đã dứt mạng anh hùng. Đơn nhị ca ơi còn đâu một đời ngang dọc, quyết chí dùng cho rõ mặt núi sông. Nhớ năm xưa cùng nhau thầy câu chị ngã em nâng, dấu tử sanh quyết vẹn nghĩa kim bằng. Thế mà hôm nay u hiến đôi phan giữa pháp trường chia tay vĩnh viễn. Dội giả quay về, trời ơi trễ phút giây anh đã ra người thiên cô. Lòng giả nào em chẳng tay tay, là thành nỗi em tệ làm chi nợ xung tay giết người bán tù. Dẫu không thương em cũng đừng nên hạ thủ giết kẻ thù, chớ giết bạn đành xa. Hùng dấu thác danh thôn còn trôi ràng, xa chi liều mũi đang lằn tên. Ông nhị ca bao bọc mấy năm trường, công hoàng dường chưa bao đền. Sao ở chi quá nghiệt nở dung gương di thác bạn anh hùng. Chớ đồng tâm em bẻ gãi cho đành, nhớ năm xưa nơi tám hiền quan cắt máu ăn thề kết nghĩa đây.
người phải cam lạnh án biểu đầu. Điềm trời xuôi trong nhóm đệ huynh có hai kẻ thánh tình không hòa hợp. Thế rồi khi lên Hồng Đào Sơn chiêu an tam kiệt em về đến nơi thì sự thể đã muôn màng. Lòng tiểu đệ thêm não nùng chua xót, nhớ đến câu tiền đồng tích kim bằng công lạc, hậu lâm nguy bất kiến đệ huynh. Đấng anh hùng đâu ngại lẽ tồn vong, nhưng chớ tức tưởi ngàn thu còn di hằng. Em cầu chúc cho hồn anh sớm tiêu diêu miền lạc cảnh, bởi cốt câu sanh di tương tự di thần. Kiếp này đấy mỏng đồ dương anh không được đắc kỳ sơ nguyên, em tin tưởng sao này anh sẽ trả hận thù trong kiếp lai sinh.